Năm 2009, áp lực học hành của tôi vô cùng lớn. Vì không thể tiếp tục chịu nổi trường cấp 2 trọng điểm, tôi buộc phải chuyển sang một trường bình thường. Và thậm chí còn phải học lại một năm là học sinh chuyển trường. Tôi rất khó hòa nhập với lớp mới. Tôi lại là người hướng nội, cộng thêm việc lớn hơn. Các bạn cùng lớp 1 tuổi, tâm lý càng không muốn chủ động tiếp xúc với họ. Vì thế, tôi chẳng có bạn bè, suốt ngày chỉ lủi thủi một mình. Một hôm, tôi đi ngang qua nhà vệ sinh nam. Ai mà biết, nhà vệ sinh nam khi đó là nơi thế nào nhỉ? Sau giờ học, một nhóm nam sinh hay tụ tập bên trong, vừa hút thuốc, vừa cười đùa. Vì được dạy dỗ nghiêm khắc từ nhỏ, tôi luôn tránh xa những thứ như vậy. Nhưng hôm đó tôi tình cờ thấy một bạn trong lớp, người mà sau này tôi thường gọi là Lão Lưu. Lão Lưu thuộc dạng người tự nhiên quen, chẳng biết giữ khoảng cách. Trong lớp, cậu ta như cây hài, ai cũng biết đến. Thế nên tôi có ấn tượng khá sâu về cậu. Hôm đó, cậu ló đầu ra từ nhà vệ sinh, nhìn trước ngó sau rồi vẫy tay gọi tôi. Ê lại đây, tao bảo cái này. Thoạt nhìn, cậu ấy chẳng giống kiểu muốn dụ tôi vào để đòi tiền hay đánh đập gì. Tôi tò mò bước vào, vừa chịu đựng mùi ẩm mốc khó chịu, vừa mất kiên nhẫn hỏi, có chuyện gì vậy? Cậu ấy cười bí ẩn, rút từ túi quần ra một vật hình trụ, rồi bảo, thử không, mỗi người đều có lần đầu mà. Tôi lắc đầu, nói không hứng thú. Cậu ấy cũng chẳng ép, tự mình hút lấy hút để. Từ đó, Lão Lưu cứ rủ rê tôi vào nhà vệ sinh. Một là để lôi kéo tôi tham gia hội khói trắng, hai là nhờ tôi canh chừng. Qua những lần ấy, chúng tôi trở nên thân thiết hơn. Hóa ra, cả hai đều thích chơi bóng rổ. Tình bạn của chúng tôi ngày càng gắn bó. Có một lần, khi đang chơi bóng, một cô gái đi ngang qua sân. Cô ấy xinh đẹp đến mức khiến cả đám bạn ngơ ngác. Tôi cũng chẳng ngoại lệ. Cô ấy tiến về phía chúng tôi. Tim tôi như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Tôi liền cầm bóng, giả vờ dẫn dắt, rồi ném bóng với dáng vẻ rất ngầu. Tiếc rằng quả bóng không vào rổ. Khi tôi còn đang lén nhìn, cô ấy mỉm cười, bước đến chỗ chúng tôi và hỏi, chơi bóng ha, lâu rồi nhỉ? Hóa ra cô ấy là chị gái của Lão Lưu. Tôi cười trừ, nhưng Lão Lưu lập tức dập tắt mọi hy vọng của tôi. Đừng mơ mộng gì nhé, cô ấy có bạn trai rồi. Dù vậy, tôi vẫn rất biết ơn Lão Lưu. Nhờ cậu ấy, tôi dần hòa nhập với lớp học. Những lần đi nhà vệ sinh của chúng tôi cũng trở thành câu chuyện bí mật. Một hôm, trong giờ từ học buổi tối, tôi không vui. Lý do thì chẳng nhớ rõ. Lão Lưu nhìn ra ngay và ra hiệu, đi ra ngoài không? Bình thường, tôi là một học sinh ngoan. Nhưng hôm đó, vì tâm trạng tệ, tôi quyết định phá lệ. Nhìn giáo viên đang mải mê chơi điện thoại, tôi cúi đầu, lén lút rời khỏi lớp. Trên con đường nhỏ cạnh dãy nhà, chúng tôi đi trong bóng tối. Lão Lưu thì vô tư như đi dạo trong nhà mình. Đột nhiên, phía xa, xuất hiện bóng dáng một thầy giáo. Tôi vội hoảng hốt định chạy, thì Lão Lưu giữ lại. Bình tĩnh, không sao đâu. Tôi gắt lên, cái gì mà không sao? Tôi mà bị bắt thì cậu liệu hồn. Thầy giáo đã chú ý đến chúng tôi và bắt đầu tiến lại gần. Làm sao đây? Tôi đành cắn răng, cúi đầu đi thẳng về phía thầy giáo. Cố không để ông ấy nhìn thấy biểu cảm sợ hãi trên mặt mình. Lão Lưu thì vẫn như thường, bước đi hiên ngang như chẳng có chuyện gì xảy ra. Tôi thề, nếu lúc đó có cơ hội, tôi đã vung tay, tát cậu ấy 2 cái thật đau. Thầy giáo càng lúc càng gần, tim tôi như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Trong đầu đã vẽ ra đủ kịch bản để giải thích với bố về việc trốn học. Nhưng khi thầy lướt qua, chẳng nói chẳng rằng, tôi như vừa trút được gánh nặng, cảm giác thoải mái và tự do ngập tràn. Việc phá vỡ quy tắc lần đầu trong đời đem lại một thứ hưng phấn khó tả. Mọi bực bội trước đó đều tan biến. Thấy chưa, tao đã bảo không sao mà. Là Lưu nhếch mép cười, vẻ mặt đắc thắng. Sau đó, như một nghi thức bất thành văn, cậu ta kéo tôi đi vào nhà vệ sinh nam. Trước khi quay lại lớp, tôi hỏi với vẻ mệt mỏi, lại gì nữa đây? Thử một điếu chứ. Đã bảo tao không hút, mày hút thì cứ hút đi. Lần này khác, mày xem tao có gì đây. Cậu ta rút ra một điếu thuốc nhìn rất đắt tiền, khoe rằng phải vất vả lắm mới lấy được từ bố mình. Thuốc xịn đấy, hút cái này còn bổ phổi cơ. Lão Lưu nhấn mạnh với vẻ rất nghiêm túc. Điều kỳ lạ là tôi lại tin lời cậu ta. Cầm điếu thuốc, tôi thử một hơi, kết quả là ho sặc sụa, nước mắt chảy ròng ròng. Tôi gắt lên, tao như con lợn à? Cậu ta trêu lại, mày vừa nói tao là lợn hả? Không, tao nhầm, mày đúng là bố tao. Được chưa? Cả hai phá lên cười, nhưng tiếng cười chưa kịp dứt thì thầy giáo bất ngờ xuất hiện ngay cửa. Ông cau mày, nhìn chúng tôi chằm chằm. Mùi gì đây? Các cậu làm gì trong này? Tôi hoảng loạn, định chối, nhưng Lão Lưu lại bước lên trước, thẳng thắn nói, thầy, em vừa hút thuốc xong, mùi này là từ em, không liên quan đến bạn ấy đâu. Thầy giáo nhìn cả hai chúng tôi, thở dài, rồi nói, đi theo tôi. Hồi tưởng lại, tôi chắc chắn thầy đã nhận ra chuyện gì xảy ra, nhưng vì Lão Lưu chủ động nhận lỗi và tôi lại học khá tốt, nên thầy không làm lớn chuyện. Chỉ là tuần sau, cả hai chúng tôi đều bị thông báo phê bình trước toàn trường. Khi tôi định đi tìm thầy để nhận hết trách nhiệm về mình, Lão Lưu kéo tôi lại. Đừng ngốc, là tao kéo mày vào chuyện này. Mày không có lỗi gì hết, tao cũng chẳng sợ bị thông báo phê bình, coi như một kỷ niệm vui thôi. Tôi nhìn cậu ấy, cảm thấy vừa buồn cười, vừa cảm động. Sau đó,
chúng tôi lại lén lút rút một điếu nữa. Lão Lưu nhìn tôi, cười. Tao tưởng mày bảo không hút nữa. Tao đổi ý rồi, hút đi. Đó lần đầu tiên tôi thấy lão Lưu cười sảng khoái đến vậy. Mùa hè năm đó, vào ngày mùng 7 tháng 8, lão Lưu đột ngột tìm tôi nói: Mày còn nhớ cô gái mà tụi mình gặp hôm chơi bóng không? Tất nhiên là nhớ. Sao thế? Mày thấy cô ấy thế nào? Đẹp. Tao muốn làm quen. Gọi tao một tí nghĩa phụ, tao sẽ giới thiệu cho mày. Tôi đứng hình, chỉ biết nhìn cậu ấy cười khoái chí. Lòng dâng lên một cảm giác vừa bất lực vừa buồn cười. Lão Lưu liếc nhìn tôi, trêu chọc: Mày dạo này không ổn lắm phải không? Tôi đáp, vẻ mặt đầy nghiêm nghị: Tao thật sự nghiêm túc mà. Cậu ta vỗ vai tôi, bật cười ha ha, nói: Thế thì tốt, từ khi nào bố mày lại lừa mày hả? Tôi lập tức nói: Cha nội, giới thiệu cô ấy cho con đi. Mày dám gọi tao là cha nuôi thật à? Đúng là ngầu lắm. Tôi thắc mắc, nhưng cô ấy không phải đã có bạn trai rồi sao? Lão Lưu nhếch môi, đầy tự tin: Chia tay được cả tháng rồi. Hôm đó, chúng tôi hẹn cô ấy đi dạo. Khi gặp, tôi lúng túng không biết làm sao để cư xử với con gái. Vì vậy, tôi quyết định giả vờ lạnh lùng, im lặng đi bên cạnh để mặc lão Lưu và cô ấy nói chuyện rôm rả. Trên đường về, chúng tôi tiễn cô ấy đến tận nhà. Sau đó, dừng lại ở một quán mì cay ven đường để ăn tối. Tôi nghi ngờ hỏi: Tao tưởng mày bảo cô ấy là chị mày. À, thì tiểu học là bạn cùng lớp mà. Đừng để ý mấy chi tiết nhỏ nhặt đấy. Lão Lưu phẩy tay, như thể chuyện đó chẳng đáng bận tâm. Vài ngày sau, cô ấy bất ngờ tìm lão Lưu để xin số Zalo của tôi. Từ lúc đó, tôi như sống trên mây. Chủ nhật vừa tan học là tôi chạy như bay về nhà. Quãng đường 40 phút rút ngắn còn 20 phút. Tôi mở máy tính, chờ tin nhắn từ cô ấy. Mẹ gọi tôi xuống ăn cơm, nhưng tôi mặc kệ, chờ đợi suốt từ chiều đến tận 11 giờ đêm. Cuối cùng cô ấy cũng kết bạn. Lòng tôi vừa mừng vừa hồi hộp. Dù ngoài đời nhút nhát, nhưng trên mạng tôi lại mạnh dạn hơn. Tôi nhắn: Sao bây giờ mới add tớ? Cô ấy giải thích rằng đang ở nhà họ hàng, phải chờ anh họ chơi xong mới được mượn máy. Sau đó hỏi tôi: Có phải đã đợi lâu rồi không? Tôi chối ngay, bảo chỉ tình cờ thôi. Cô ấy cười, gõ một chữ ha ha. Những ngày sau, chúng tôi nhắn qua lại vài câu vu vơ, kiểu như: Ăn cơm chưa? Hay đang làm gì thế? Đến ngày thứ 5, tôi lấy hết can đảm nhắn hỏi: Hay là tụi mình thử quen nhau nhé? Cô ấy trả lời một chữ: Được. Thế là mối tình đầu của tôi bắt đầu. Nhẹ nhàng như cơn mưa mùa hạ, tôi vui đến mức cả đêm không ngủ được. Trong lòng ngập tràn cảm giác hạnh phúc. Cô ấy ít khi được dùng máy tính, nên tần suất chúng tôi nhắn tin với nhau rất thưa thớt. Mỗi ngày, tôi chỉ mong sao kỳ nghỉ hè nhanh kết thúc để đến trường, vì đó là nơi tôi có thể gặp cô ấy. Lần đầu tiên hẹn gặp, sau khi xác định mối quan hệ, chúng tôi hẹn nhau ở tiệm sách gần trường, hẹn 4 giờ chiều, nhưng tôi đã vội vã xuất phát ngay sau bữa trưa lúc 12 giờ. Đến nơi, tôi ngạc nhiên khi thấy cô ấy đã chờ sẵn. Tôi hỏi: Sao em đến sớm vậy? Ở nhà họ hàng mãi không tiện, nên em đến đây trước. Hai đứa đứng trước kệ sách, bầu không khí hơi ngượng ngùng. Tôi lén nhìn cô ấy. Cô ấy liền hỏi: Trên mặt em có gì à? Không, không có gì đâu. Cô ấy cầm một quyển sách, ánh mắt chăm chú. Tôi tò mò: Em đang đọc gì vậy? Tiểu thuyết. Anh muốn đọc chung không? Cô ấy mỉm cười, rồi nghiêng người lại gần, khoảng cách gần đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi hương từ quần áo cô ấy. Một mùi thơm nhẹ nhàng, pha lẫn giữa ánh nắng và xà phòng. Nó sạch sẽ, trong lành và đẹp đến lạ. Chúng tôi cùng đọc chung một cuốn truyện ngắn, câu chuyện về tuổi trẻ, mở đầu đầy hy vọng, nhưng kết thúc lại bi thương. Những câu chữ đẹp đẽ, lời văn trau chuốt, khiến đôi lúc phải đọc đi đọc lại mới thấu hiểu ý tác giả. Có những đoạn, tôi thấy cô ấy chớp mắt, rồi khẽ lau vài giọt nước mắt cảm động. Buổi hẹn đầu tiên trôi qua trong tiệm sách như thế, giản dị nhưng đầy lãng mạn. Đến giờ tan học, tôi đưa cô ấy về lớp, sau đó trở lại lớp mình. Tối đến, học xong tiết tự học, tôi cùng lão Lưu chạy qua lớp cô ấy để gặp. Nhưng vài lần sau, lão Lưu từ chối đi cùng, nói rằng không chịu nổi việc bị làm bóng đèn. Thế là chỉ còn tôi và cô ấy. Từ đó, chúng tôi trở thành một đôi như bao cặp tình nhân khác. Những buổi tối tan học, chỉ cần đi bộ cùng nhau quanh sân trường, không nói gì nhiều, cũng đủ khiến tôi cảm thấy hạnh phúc. Một hôm, bố tôi tình cờ thấy đoạn chat của tôi và cô ấy trên máy tính. Tối đó, ông bảo tôi mời cô ấy về nhà ăn cơm. Tôi hơi lo, nhưng vốn nghe lời bố, tôi mạnh dạn nói với cô ấy: Chuyện mình yêu nhau, hình như bố anh biết rồi. Cô ấy lo lắng hỏi: Thật sao? Bác nói gì không? Ông muốn mời em đến nhà ăn cơm. Có phải bác định bắt chúng ta chia tay không? Không đâu, đừng lo, có anh ở đây mà. Dù thế nào đi nữa, chỉ cần anh và em không đồng ý, chẳng ai chia rẽ được chúng ta. Hôm đó, cô ấy đến nhà tôi trong bộ quần áo thường ngày, không quá cầu kỳ, mọi thứ diễn ra rất bình thường. Gia đình tôi vốn khá thoải mái, chỉ cần tôi học hành tốt, họ không quá khắt khe về những chuyện khác. Bố tôi ít nói, chỉ quan sát. Còn mẹ, sau khi biết cô ấy học hành cũng rất khá, thì vui vẻ đồng ý. Hai đứa cứ yêu nhau, nhưng phải đảm bảo không để ảnh hưởng việc học. Nếu rảnh thì cứ đến nhà bác chơi, ăn cơm. Mẹ còn liên tục gắp thức ăn cho cô ấy.
khiến cô ấy ngượng ngùng, nhưng cũng đầy ấm áp. Trên đường đưa cô ấy về, tôi nhận thấy cô ấy có điều gì đó khác lạ. Tôi hỏi, hôm nay em có vẻ không vui, sao vậy, không thoải mái à? Không, chỉ là em thấy ngưỡng mộ. Ngưỡng mộ gì cơ? Chỉ là bữa cơm thôi mà. Thật ra, em không có mẹ. Cô ấy kể, bố cô mất khi cô còn nhỏ. Mẹ cô sau đó đi theo người khác, để lại cô sống cùng bà nội. Nhưng bà không thích cô. Cô ấy phải ở nhờ nhà anh họ. Khi mẹ tôi gắp thức ăn cho cô ấy cảm thấy như được yêu thương. Một cảm giác mà cô rất lâu rồi không có. Nghe cô ấy nói, trái tim tôi như thắt lại. Tôi nói, sau này, nhà anh chính là nhà em. Nhớ về nhà ăn cơm. Anh luôn chờ em.